Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm món bánh niếp nha. Một món bánh dân dã của miền Tây nè, kết hợp với màu sắc tự nhiên từ lá dứa xay và màu lá cẩm tươi mình nấu lên. Bánh có màu rất là đẹp, đặc biệt mình làm nó không có bị chảy xệ, hấp lên cái bánh nó tròn đẹp, mềm dẻo, kết hợp với nhân đậu xanh và dừa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem cách làm nha. Đầu tiên thì mình có lá cẩm tươi nè. Các bạn nấu lên cho nó sôi khoảng 5 phút để mình có được cái màu đẹp. Phần bột lá cẩm thì mình dùng ở đây 200g bột nếp nha. Các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Ở đây mình dùng cái loại bột nếp Thái nè. Bên đây là có đường, chút xíu muối và nước lá cẩm mình nấu hồi nãy nè. Bây giờ nó cũng nguội rồi, chút xíu nữa thì mình sẽ cho lên mình nấu lại cho nó nóng lên. Phần nước lá cẩm các bạn sẽ cho hết vào trong cái nồi hoặc là cái chảo. Mình nấu nó lên cho nó sôi nha. Rồi bây giờ sôi nè, tắt bếp, mình để qua một bên ha. Bây giờ đi làm phần bột. Cho hết 200g bột nếp vào trong cái thau. Rồi các bạn sẽ cho đường vô, muỗng canh đường cho cái bánh nó đậm đà hơn. Mình dặn chút muối. Trộn sơ cái. Đối với bột nếp thì mình không có cần phải nước sôi, cho nên là chỉ cần nước nóng là được à. Mình sẽ cho hết cái lượng nước lá cẩm vô. Cái lượng nước này có thể từ 170 cho đến 200ml nha. Và trộn sơ. Tại vì cái lượng bột mà nó cũ thì có thể dùng 200ml, còn mới thì mình dùng 170ml là được à. Trộn lên cái. Ở trong bột mình cũng có cho muỗng đường thì đường nó cũng tan ra, nó giúp cho bột của mình mềm hơn á. Nhồi xong thì các bạn thấy cái khối bột của mình nó dẻo và nó quyện lại, chứ nó đừng có quá nhão mà cũng đừng có quá khô ha. Nó quyện vậy nè, nó dẻo mịn tay á. Mình cầm lên mình thấy nó mịn và nó có cái độ hơi ẩm ẩm. Thì mình sẽ bọc kín lại để cho bột nó nở một chút xíu. Đừng có trộn khô quá mình để một chút nữa bột nó còn nở nữa. Tiếp theo thì mình có lá dứa xay ra. Mình cũng dùng 200g bột nếp. Bên đây cũng là đường, muối. Nước lá dứa xay thì mình cũng dùng từ 170 cho đến 200ml nha. Các bạn cũng cho vào mình nấu lên cho nó sôi lên ha. Nước lá dứa nấu thì nó hơi lợn cợn chút. Cho hết phần bột vô trong thau nè. Cũng tương tự với cái bột màu lá cẩm, mình cũng cho muỗng đường, thêm muối vô. Rồi trộn sơ lên cái nước lá dứa thì mình đã tắt bếp rồi nha. Các bạn sẽ cho nước lá dứa vô. Cái nước này nó chỉ cần ấm nóng khoảng 80 độ C thôi, chứ không có cần đến 100 độ nha. Nếu mà nó sôi mà các bạn cho vô thì bột mình nó cũng nhão lắm á. Mình trộn đều lên là bắt đầu mình nhồi được rồi. Bột nó cũng ẩm ẩm á, mình dễ nhồi lắm và nó cũng ấm tay nữa. Nhồi cho nó dẻo lại. 2 khối bột mình đã làm xong. Bên đây thì mình có đậu xanh nè, 100g đậu xanh nấu chín lên. Nấu cho nó sôi thì các bạn hớt bọt ha, rồi cái mình để lửa nhỏ, mình hông từ từ cho đậu nó cạn nước và nó chín mềm. Phần đậu mình nấu chín xong vậy nè, thì các bạn nấu cho nó khô ráo thì nhân của mình không bị chảy và nó không có bị nhão cái bánh nữa. Tiếp theo là mình dùng 100g dừa nạo nữa. Cho cùng vô, rồi các bạn thêm muối vô ha. Mình thêm đường vô khoảng 3 muỗng canh đường để cho phần nhân này nó đậm đà. Còn các bạn thích ít ngọt thì giảm lại. Bắt lên trên bếp ha, các bạn sẽ nấu cho phần đường nó tan ra, cái nhân nó quyện và nó khô lại là được à. Phần nhân khô xong thì mình bắt xuống rồi các bạn chờ cho nó nguội bớt. Mình sẽ đi vào viên nha. Cái bánh mình làm cũng to cho nên mỗi viên nhân là mình dùng muỗng canh vào cho nó tròn lại. Phần nhân mà có thêm dừa gám nạo mình trộn chung vô thì phần nhân của mình nó dẻo lắm. Mình ăn nó không có bị khô. Và mình để nguội nhân nó vẫn kết dính, nó dẻo ngon. Và lần lượt cho đến hết cái phần nhân và mình để qua một bên, mình hãy quay trở lại phần nếp nha. Quay trở lại phần bột. Bây giờ mình sẽ lấy cái khối bột ra, rồi cái mình nhồi lại nha. Nhồi sơ lại cho nó dẻo. Bây giờ mình đi cắt cái miếng lá chuối nè, lót ở bên dưới cái bánh.
Nếu không có lá chuối á, thì các bạn dùng cái miếng giấy dầu á, mình lót cho nó đừng có bị dính. Thoa lên trên miếng lá một chút xíu dầu. Rồi các bạn sẽ lấy cái viên bột ha. Mình lấy cái viên bột nó sẽ gấp đôi cái viên nhân vậy đó. Tùy theo các bạn gói nhân lớn hay nhỏ mà cứ gấp đôi để cho nó bao phủ đều là được. Thì chút nữa mình hấp lên cái bánh không có bị ngán, nó sẽ vừa bột vừa nhân á. Rồi bỏ cho nó tròn lại. Làm không quen á thì các bạn cứ chia bột sẵn rồi chia nhân sẵn rồi mình gói. Còn làm quen tay á thì cứ lấy bột rồi cái mình gói luôn, vậy thì nó nhanh hơn ha. Phần bột có dư thì mình ngắt ra bớt, vo cho nó tròn lại và nhớ phủ thêm dầu. Bột nếp á thì phải cần dầu, không có dầu nó dính dữ lắm. Cái bánh nào thì các bạn cho qua lá chuối liền. Gói xong hết rồi nè. Bây giờ sẽ chất vô trong nồi đem đi hấp ha. Trước khi hấp á, thì các bạn bắt sẵn nồi nước sôi đi, gần chút nữa mình tính thời gian cho nó dễ. Nước trong nồi đã sôi, các bạn hấp bánh với lửa nhỏ nha, và mình hấp 20 phút. Trong thời gian hấp á, thì nhớ khoảng 5 đến 10 phút thì mình mở nắp một cái. Trong thời gian hấp này thì mình sẽ mở nắp khoảng 3 lần để giúp cho bánh không có nở phình. Bánh đã hấp chín, sau 20 phút cái lớp bột nó trong nè và nó bóng lưỡng luôn. Mình sẽ lấy bánh ra nha. Có thể ăn nóng hoặc là ăn nguội gì cũng ngon hết. Màu sắc rất là đậm đà. Màu lá cẩm rất là tươi luôn ha. Còn màu lá dứa thì nấu lên nó sẽ hơi mất màu một chút, cho nên là trong khi mình nấu mình có cho vào 2 giọt màu thực phẩm. Bánh của mình nó sẽ giữ được màu lâu. Còn đặc biệt cái màu lá cẩm thì các bạn không có cần dùng màu thực phẩm nha. Màu lá cẩm rất là đậm và tươi. Bánh tròn đều ha. Mình sẽ cắt ra bên trong cho các bạn xem nè. Nhân và bột rất là đều nhau. Phần nhân thì đậu xanh nó kết hợp với dừa. Mình ăn nó mềm dẻo nè và nó béo thơm nữa. Còn nếu mà các bạn nào không thích dừa thì mình dùng hoàn toàn bằng đậu xanh cũng ngon nữa nha. Lớp bột rất là mềm. Màu xanh của lá dứa thì nó sẽ thơm. Còn màu đỏ của lá cẩm thì màu rất là đẹp luôn. Mình cho bột và nhân rất là đều nhau ha, nên nhìn không có bị ngán. Còn các bạn làm bột nhiều quá mà nhân ít thì ăn ngán lắm. Nhân nhiều vậy nè mình ăn nó mới thích. Bánh rất là dẻo luôn. Bánh này mình để nguội rồi đó mà bột vẫn dẻo ngon. Các bạn để cả ngày luôn. Còn nếu mà để qua ngày hôm sau thì cái lớp mặt nó sẽ hơi cứng lại chút xíu ha. Chỉ cần hấp nóng lại 5 phút là mình ăn ngon như mới làm luôn á. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày. Xem hoàn toàn miễn phí, ủng hộ kênh mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.